Bentley Bentayga S 2022 SUV vừa sang trọng thể thao mới được trình làng. So với bản tiêu chuẩn V8, Bentley Bentayga S 2022 với thiết kế nội ngoại thất thể thao nhưng động cơ không có gì khác. Bentley Bentayga S 2022 với thiết kế ngoại thất thể thao hơn nhờ vỏ đèn trước sau màu tối. Cánh gió mùi cỡ lớn hơn nhằm tăng sự ổn định khi xe chạy với tốc độ cao. Bên cạnh đó là những chi tiết ngoại thất màu đen bóng làm điểm nhấn như ốp gương ngoại thất, ba bô lê bên sườn. Tiếp đến là hệ thống ống xả mới thể thao với hai ống xả hình bầu dục chia làm đôi ở giữa và mang đến âm thanh ấn tượng cho Bentley Bentayga S 2022. Ngoài ra, mẫu SUV siêu sang này còn được trang bị bộ vành hợp kim 22 inch đồ sộ và được sơn màu bạc tiêu chuẩn. Nếu muốn, khách hàng có thể chọn bộ vành sơn màu đen bóng hoặc sơn phối hai màu cho chiếc Bentley Bentayga S mới của mình. Cuối cùng là logo hình chữ S dập bên sườn xe và ngay trên cửa. Bên trong Bentley Bentayga S 2022 là một phong cách thể thao được tiếp tục thể hiện với ghế được khâu hình chữ nhật và logo chữ S được thêu trên tựa đầu ghế. Thêm vào đó là những chi tiết ốp dành riêng cho phiên bản S, ốp bậc cửa phát sáng. Bản đồng hồ kỹ thuật thì được lấy từ đàn anh Bentley Bentayga Speed. Tuy nhiên, điểm nhấn nội thất nằm ở khu vực bọc chất liệu Alcantara thể thao. Nằm bên dưới nắp capo của Bentley Bentayga S 2022 là khối động cơ xăng V8 tăng áp kép, dung tích 4.0 lít, sản sinh công suất tối đa 542 mã lực, mô men xoắn cực đại đạt 770 Nm. Động cơ này kết hợp với hộp số tự động 8 cấp và hệ dẫn động 4 bánh toàn thời gian. Nhờ đó mà Bentley Bentayga S 2022 có thể tăng tốc từ 0 đến 96 km/h chỉ trong vòng 4,4 giây và đạt tốc độ tối đa 290 km/h. Theo hãng Bentley, mẫu SUV siêu sang này có thể chạy được 654 km khi đổ đầy xăng. Và thật đáng tiếc khi hiện tại giá của Bentley Bentayga S 2022 vẫn chưa được công bố chính thức. Các bạn thấy sao về chiếc xe này? Hãy để lại comment phía bên dưới.